Đàm Tùng Vận hợp với ai nhất? Phân tích những cặp đôi hoàn hảo với các diễn viên như Hứa Khải, Trịnh Nghiệp Thành và Lưu Hạo Nhiên. Điều gì làm nên sức hút của cặp đôi trên màn ảnh Đàm Tùng Vận? Từ sự ăn ý nơi công sở của Hứa Khải, tình yêu bền chặt của Trịnh Nghiệp Thành, cho đến tình bạn trẻ trung nhưng sâu sắc của Lưu Hạo Nhiên thời thơ ấu, điều thực sự gây ấn tượng không phải là sự kết hợp hoàn hảo mà là sự kết nối cảm xúc chân thành và sự cộng hưởng trưởng thành đằng sau các nhân vật. Bạn đã bao giờ xem một bộ phim truyền hình và thấy một cặp đôi nào đó rồi nghĩ, ồ, hai người này đúng là một cặp trời sinh, và rồi bạn bắt đầu tưởng tượng sẽ tuyệt vời biết bao nếu họ cũng có thể hợp nhau ngoài đời thực. Nhưng câu hỏi đặt ra là, liệu sự kết hợp trời sinh là do may mắn hay là điều tất yếu? Đôi khi, sự cộng hưởng mà chúng ta cảm nhận được từ mối quan hệ của một diễn viên thực ra ẩn chứa một mối liên kết cảm xúc sâu sắc và tinh tế hơn. Ví dụ, mối quan hệ của Đàm Tùng Vận với các nam chính là một cặp trời sinh hay là kết quả của sự kết hợp khéo léo? Nếu bạn hỏi tôi, bạn nghĩ Đàm Tùng Vận hợp với diễn viên nào nhất? Câu trả lời không chỉ là việc họ có hợp nhau hay không, mà còn là cảm giác hòa hợp khó tả mà bạn cảm nhận được khi thấy họ bên nhau. Để tôi lấy một ví dụ, Hứa Khải trong Cô Nàng Đẹp Hơn Ánh Sao. Thật lòng mà nói, sự kết hợp của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận giống như mảnh ghép còn thiếu của một bức tranh ghép hình. Một khi đã ghép lại với nhau, nó sẽ trở nên hoàn hảo. Liệu Đàm Tùng Vận và Hứa Khải có yêu nhau trên phim trường hay không vẫn là một câu hỏi chưa có lời giải đáp. Có nhiều giả thuyết và tin đồn trái chiều trong ngành giải trí về vấn đề này. Một mặt, có tin đồn rằng Hứa Khải và Đàm Tùng Vận đã yêu nhau khi cùng làm việc trong phim. Cả hai rất hợp nhau trên phim trường, và từ sự thu hút ban đầu cho đến những lời tỏ tình nồng nàn, hành trình tình yêu của họ được miêu tả đầy ngọt ngào và phản ứng hóa học. Tin đồn này đã lan truyền rộng rãi trong cộng đồng người hâm mộ và cư dân mạng, thậm chí một số người còn tin rằng họ đã là một cặp. Tuy nhiên, một số người cho rằng cả hai chỉ là bạn diễn, không phải một cặp đôi thực sự. Mặc dù họ có những khoảnh khắc ngọt ngào trong phim, nhưng đây chỉ đơn giản là một bữa tiệc thị giác được dàn dựng để thỏa mãn kỳ vọng của khán giả. Hơn nữa, Đàm Tùng Vận vô tình bị bạn gái cũ liên lụy trong vụ bê bối liên quan đến cáo buộc ngoại tình của Hứa Khải, càng cho thấy họ không hề có mối quan hệ nào. Thực tế, tin đồn trong giới giải trí thường khó kiểm chứng, và nhiều tin đồn chỉ đơn thuần là suy đoán và phỏng đoán mà không có bằng chứng xác thực. Do đó, về câu hỏi liệu Đàm Tùng Vận và Hứa Khải có phát triển mối quan hệ tình cảm trên phim trường hay không, chúng ta nên giữ thái độ lý trí và khách quan, tránh tin tưởng mù quáng vào những lời đồn đoán. Nếu không có bằng chứng xác thực, chúng ta không thể dễ dàng đưa ra nhận định tích cực hay tiêu cực. Tóm lại, không có câu trả lời chắc chắn nào về việc liệu Đàm Tùng Vận và Hứa Khải có phát triển mối quan hệ tình cảm trên phim trường hay không. Chúng ta nên tôn trọng sự riêng tư và lựa chọn của họ, đồng thời tránh suy đoán quá mức hoặc diễn giải quá mức về mối quan hệ của họ. Đồng thời, chúng tôi hy vọng họ sẽ tiếp tục mang đến cho chúng ta nhiều tác phẩm và màn trình diễn xuất sắc hơn nữa. Kỳ Hành và Hàn Đình không chỉ là đối tác kinh doanh. Qua bộ phim về công sở này, họ cho chúng ta thấy hai tính cách rất khác biệt lại có thể tìm thấy sự đồng điệu qua những tương tác của họ, một cảm giác mà tôi tự hỏi liệu bạn đã từng trải qua chưa, khoảnh khắc thịch thịch khi trái tim bạn đập rộn ràng và bạn chợt hiểu ra. Tuy nhiên, Hứa Khải và Đàm Tùng Vận không phải là cặp đôi hoàn hảo duy nhất. Hãy thử xem Trịnh Nghiệp Thành và Đàm Tùng Vận trong Thư Cẩm Gia để cảm nhận được sự kết nối cảm xúc kéo dài hàng thiên niên kỷ. Điểm độc đáo của thể loại phim cổ trang này nằm ở khả năng đưa những xung đột đời thực lên một bối cảnh lịch sử rộng lớn hơn. Bạn không thể chỉ đơn giản nhìn thấy tình cảm tuôn trào giữa đôi mắt của các nhân vật, bạn phải đắm mình vào bối cảnh lịch sử đó và trải nghiệm sự đan xen song song của gia đình, đất nước và tình yêu. Loại tình yêu này kết hợp giữa lòng trung thành, trách nhiệm và tình yêu sâu sắc đến mức bạn khó có thể tin rằng nó không sâu sắc. Nếu bạn nghĩ phim cổ trang là bối cảnh hoàn hảo cho chuyện tình lãng mạn, vậy còn phim công sở hiện đại thì sao? Mối quan hệ giữa Ninh Mông và Lục Quý Minh trong Xin Gọi Tôi Là Giám Đốc quả thực là một trận chiến lớn. Hai người vướng vào nhau, không chỉ vật lộn trong những cuộc tranh giành công việc mà còn liên tục va chạm trong thế giới tình yêu. Bạn thấy đấy, sự hồi hộp của cuộc xung đột này mãnh liệt đến mức bạn không thể rời mắt dù chỉ một giây. Mỗi cuộc cãi vã, mỗi lần bùng nổ cảm xúc đều khiến bạn nghĩ rằng đời là thế. Tuy nhiên, khi bàn về những nam diễn viên hợp tác này, tôi không thể không nhắc đến cặp đôi Lưu Hạo Nhiên và Đàm Tùng Vận. Bạn có thể nghĩ họ chỉ là một cặp đôi trẻ trong chuyện tình tuyệt vời nhất, và đúng vậy, câu chuyện của họ thực sự ngọt ngào và ngây thơ, nhưng bạn phải thấy rằng đằng sau điều này không chỉ là sự ngây thơ của tình yêu thời sinh viên, mà còn là những khó khăn và sự kiên trì của quá trình trưởng thành. Từ sự ngây thơ ban đầu cho đến quyết tâm gắn bó trọn đời sau này, sự kết hợp ăn ý giữa Lưu Hạo Nhiên và Đàm Tùng Vận không chỉ minh chứng cho khả năng diễn xuất của họ mà còn là sự thấu hiểu và diễn giải sâu sắc về thế giới nội tâm của nhân vật, và đây chính là điều cảm động nhất. Nói về những cặp đôi này, tôi
tôi muốn đặt ra một câu hỏi, liệu chúng ta có đang quá chú trọng vào sự ăn ý về ngoại hình và tính cách của các diễn viên mà bỏ qua sự trưởng thành và những tầng cảm xúc ẩn chứa bên trong nhân vật của họ? Thành thật mà nói, điều thực sự lay động chúng ta trong những bộ phim này không chỉ là những lời thoại ngọt ngào và những cặp đôi tưởng chừng hoàn hảo, mà còn là những vấp ngã và khiếm khuyết mà mỗi nhân vật trải qua trong quá trình trưởng thành và cách họ tìm thấy sự kết nối giữa những tầng cảm xúc phức tạp này. Hãy cùng nói về The Best of Us. Hãy nhìn vào Cảnh Cảnh và Dư Hoài. Mối quan hệ của họ nở rộ từ thời trung học lên đại học và cuối cùng trở nên sâu sắc hơn theo thời gian. Nó không giống như những mối tình hời hợt, nó thiên về những ký ức tinh tế và sự phát triển dần dần của một sự thấu hiểu ngầm giữa bạn và tôi. Bạn đã bao giờ tự hỏi tại sao nhiều người lại ủng hộ cặp đôi này đến vậy chưa? Không chỉ vì họ ngọt ngào, mà còn vì đó là mối quan hệ mà bạn đã từng trải qua, có lẽ đang trải qua, hoặc có lẽ sẽ gặp lại trong tương lai. Nó mang lại cảm giác rất sống động và thật. Ai là người phù hợp nhất với Đàm Tùng Vẫn? Bạn sẽ thấy câu hỏi này thực sự phức tạp hơn bạn nghĩ. Mỗi cặp đôi đều sở hữu một vẻ đẹp riêng, mỗi người đều có những cảm xúc tiềm ẩn đáng để khám phá. Họ có thể không có một mối tình nồng nàn trên màn ảnh, nhưng họ thể hiện sự cân bằng giữa cá nhân, sự nghiệp và sở thích lãng mạn trong nhiều bối cảnh khác nhau. Phải, có lẽ đây là sự kết hợp hoàn hảo. Nó có thể không hoàn hảo, nhưng chắc chắn sẽ gây được tiếng vang. Cuối cùng, việc ai là người phù hợp nhất không thực sự quan trọng. Điều quan trọng là những cặp đôi này cho phép chúng ta thấy cách các diễn viên, thông qua việc khắc họa nhân vật của mình, thu hẹp khoảng cách giữa lý tưởng và hiện thực. Drifting through the city lights, your shadow by my side all night. Every step we take, it's clear. Destiny has brought us here. Through the storms we laughed and cried,